Once again, welcome back to my presentation. Allow me to introduce myself. My name is Nguyễn Văn Cừ. I am an English teacher working in Hồ Chí Minh City. Let's continue with Tiếng Anh 11 Friends Global. Lời đầu tiên, thầy xin gửi lời chào đến toàn thể quý phụ huynh, quý giáo viên cùng các học sinh đã quay trở lại với cái video clip giảng dạy ngày hôm nay của chúng ta trong chương trình Tiếng Anh 11 Friends Global. Thầy là thầy Nguyễn Văn Cừ, một giáo viên tiếng Anh đang công tác tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh. Và bây giờ, xin được phép bắt đầu. Today we are learning Unit 1 Generation, Lesson 3 Listening. Ngày hôm nay chúng ta vẫn tiếp tục một cái bài học thuộc về Unit 1, đơn vị bài học số 1 Generations là các thế hệ. Với cái bài học chúng ta cải thiện về phát triển kỹ năng nghe của mình các em nhé. 1C Listening, phần 1C Listening. The name of the lesson today is Family Tension. 1C Listening Family Tensions. Tên của bài học ngày hôm nay đó là 1C kỹ năng lắng nghe Listening. Tên của bài đó là Family Tension, là những căng thẳng trong gia đình. Tensions, những căng thẳng. The objective is very clear. I can identify the attitude and intention of a speaker. Tức là sau cái bài học này, khi lắng nghe một cái đoạn hội thoại hay một câu nói của một người đối diện, tôi có thể xác định được cái thái độ và cái ý định của người nói. Please open your student book, page 15, Unit 1 Generation. Chúng ta mở sách bài học ra trang số 15 các em nha. And now let's begin. Rồi, chúng ta bắt đầu. First of all, let's come to exercise 1 as a warm-up activity. Đầu tiên, chúng ta đến với cái bài học số 1. Bài tập số 1 giống như là một cái phần warm-up, phần khởi động cho chúng ta trước khi vào nội dung chính của bài các em nhé. Exercise 1. What do you think this app does? Bạn nghĩ rằng cái ứng dụng trên điện thoại này có thể làm được gì? Look at the screen, everybody. There is a photo of smartphones. Chúng ta có một cái hình những cái điện thoại thông minh. And on the screen of the phones, what is happening? Dinner time. You can see that dinner time. Đây là giờ ăn tối. Trong cái điện thoại đang hiện lên dinner time. And spend some quality time with your family. This device will be available in about an hour. Tức là hiện tại, currently the device is locked, right? Hiện tại cái điện thoại này đang khóa. Lý do vì sao? Dinner time. Đây chính là giờ ăn. Và khi giờ ăn thì thường chúng ta sẽ không sử dụng điện thoại. Cho nên điện thoại này đang vào chế độ khóa. Và ở đây người ta cũng có dòng là spend some quality time with your family. Hãy dành một số thời gian chất lượng, hãy dành một chút cái thời gian chất lượng với gia đình của bạn. Và hiện tại thiết bị này đang khóa và sẽ trở lại, will be available, sẽ hoạt động trở lại in 59 minutes 33 seconds, tức là 59 phút và 33 giây. Rồi, about an hour, khoảng 1 tiếng đồng hồ nữa thì thiết bị này mới mở lại. And this is the kid's smartphones or tablet. Đây chính là màn hình của trẻ nhỏ các bạn nha. And on the screen is a parent smartphone. Trên màn hình của điện thoại của bố mẹ thì sẽ thế nào đây? Susie's phone. This is Susie's phone. Đây chính là điện thoại của cô bé tên là Susie. Susie is the owner of this phone. So you can see that the parent can control the time of Susie's phone. Rõ ràng chúng ta thấy bố mẹ có thể như thế nào đây? Bố mẹ có thể kiểm soát được cái thời gian sử dụng điện thoại của Susie. You can see that here, dinner time, thời gian ăn tối, 1 giờ. Tức là trong 1 giờ, trong cái giai đoạn mà Susie chúng ta ăn tối, thì điện thoại sẽ không hoạt động trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Rồi, chúng ta có thể thấy ở đây, snoring, đây là tiếng, đây là cái icon cho việc gì đây? What does this indicate? Yeah, this icon indicates sleeping time. Rõ ràng là chúng ta thấy cái ký hiệu này mô tả cho cái thời gian ngủ. Thấy 9:30 p.m. to 7 a.m. 9:30 tối cho đến 7 giờ sáng. Rồi, vậy là trong thời gian đó điện thoại này cũng sẽ bị khóa luôn các em ha. Ok, vậy chúng ta có thời gian ăn tối và thời gian ngủ. Trong thời gian đó điện thoại này bị khóa và không thể hoạt động được. Vậy đoán xem nếu vậy chúng ta đoán xem rõ ràng cái ứng dụng điện thoại này làm được điều gì nè. And why might some people need it? Và tại sao sẽ có một số người có lẽ sẽ cần cái thiết bị này? Why some people need it?
You have 2 minutes to think and express your idea in English. Các em dùng 2 phút suy nghĩ rồi sau đó bày tỏ cái quan điểm của mình bằng cái tiếng Anh xem. First of all, there are 2 questions. First of all, what do you think this app does? App này, cái ứng dụng này làm được gì? And the second question, why might some people need it? Tại sao có một số người có lẽ sẽ cần đến cái ứng dụng này? Why? Why parents need to control their kids' smartphone or tablet? Tại sao bố mẹ cần phải kiểm tra, phải quản lý được cái điện thoại thông minh hoặc là máy tính bảng của con mình? Okay, I think some of you may have the answer for yourself. And now I'm giving you some suggested answers. Thầy sẽ cho chúng ta một câu trả lời gợi ý. It allows parents to lock the children's phones at times when they should be doing other things. Rồi, cái ứng dụng này cho phép bố mẹ khóa điện thoại của những đứa trẻ vào những cái thời điểm mà những đứa trẻ này nên làm những việc khác. Ví dụ, such as studying. Ví dụ, học tập. Rõ ràng trong thời gian học tập thì điện thoại có lẽ nên khóa. Some children might need this app. Một vài đứa trẻ có thể cần cái ứng dụng này. Một vài bạn nhỏ có thể cần ứng dụng này. Why? Because they spend too much time on their phones instead of doing their things. Vì có lẽ là họ dành quá nhiều thời gian chúng ta lướt điện thoại. Thay vì chúng ta lại cái thời gian đó mình dùng để làm việc khác. For example, we have to spend time with our family or spend time playing sports or reading, something like that. But you use your phone instead. Thay vì thời gian ta dùng để đọc sách, dùng để chơi thể thao, dùng chiếc là dành cho gia đình, thì thay vì thời gian đó chúng ta lại chúng ta dùng để lướt điện thoại ha. Chính vì thế cái app này xuất hiện. That is the reason why this app appears, to have the parent control their children's smartphone. Giúp bố mẹ kiểm soát được cái màn hình điện thoại thông minh của con mình. So that is the end of exercise 1. If necessary, I want you to take notes the answer in your notebook. Nếu cần thiết thì chúng ta có thể ghi chú lại cái câu trả lời này vào trong sách học sinh của mình nha các em nhé. And now here comes the new vocabulary. Chúng ta đến với những từ vựng mới nha các em. The first word is coming soon. Bitter. Repeat please. Bitter. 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 This is a feeling of people. Đây là cảm xúc của con người. Bitter. Unhappy because you feel that you have been treated unfairly. Bitter. Cảm thấy cay đắng. Unhappy. Chúng ta đang cảm thấy không vui. Bởi vì mình cảm thấy rằng mình đã bị đối xử không công bằng. Cảm thấy phẫn uất. Ok. Bất công. Bitter. The second word. Complimentary. Repeat please everybody. Complimentary. Complimentary. Very good. This is the example of complimentary. I love your style. You are the definition of class. Tôi rất là thích cái style. Kiểu cách của bạn, phong cách của bạn. You are the definition of class. Bạn chính là định nghĩa cho cái thương hiệu, cái đẳng cấp. Complimentary. Complimentary is a word from, come from the word compliment. Đây là tính từ. Và complimentary đến từ tính từ compliment. Compliment nghĩa là lời khen. Và complimentary nghĩa là expressing approval or praise. Chúng ta bày tỏ cái sự tán đồng, cái sự khen thưởng, cái lời khen thưởng của chúng ta. Một cái gì đó mà mang tính complimentary, tức là có ý khen các em nhé. Complimentary. We spread at the third syllable. And bitter, the first syllable. Lưu ý nha. Bitter chúng ta nhấn vần 1. Complimentary ta nhấn vần 3. The third syllable. Keep going. Nostalgic. Nostalgic. Repeat. Nostalgic. Another adjective. Một tính từ khác. Nostalgic. Let's see the example of nostalgic. What is in the picture? We have 2 people watching the old photos of their family, of the pet dog, of their children.
Hai người đang xem lại những bức hình của chú chó, thú cưng, của con cái của họ. And they feel nostalgic. So what does nostalgic means? Họ cảm thấy nostalgic. Vậy nostalgic là gì đây? Having or bringing a sad feeling mixed with pleasure when you think of happy times in the past. Chúng ta có cái cảm giác hoặc là chúng ta mang lại cái cảm giác gì đấy, cảm giác buồn, a sad feeling, nhưng mà lại có hòa lẫn với pleasure, tức là có vừa buồn vừa vui. When you think of happy times in the past, thì bạn nghĩ đến những kỷ niệm, những cái thời điểm vui vẻ trong quá khứ. Nostalgic có nghĩa là hoài niệm các em nha. Nostalgic, hoài niệm, mang tính hoài niệm, gợi nhớ lại những cái chuyện vui vẻ trong quá khứ, những chuyện xưa cũ. The fourth word is coming. Từ thứ tư chuẩn bị. Sarcastic. Repeat. Sarcastic. Sarcastic. Don't forget the final sound. Đừng có quên âm cuối nha, có cái âm k nha các em nhé. Sarcastic. Sarcastic. We stress at the second syllable. Chúng ta nhấn vần 2. Let's see the definition of sarcastic. Oh, look at this. Our friend here doesn't look happy at all, right? Nhìn anh ta chẳng vui tí nào hết ha. He doesn't look happy at all, but look at what he say. You're so hilarious, I'm dying on laughter. Bạn hài hước ghê, tôi chết cười mất. I'm dying of laughter. Tôi cười chết mất. But look at his face. Is he showing a happy idea? Is he showing a complimentary expression? Nhìn anh ta có chút nào gọi là tán đồng, có chút nào khen thưởng không? He looks bored. Nhìn anh ta buồn chán. So, what he say and the real intention of him are contrast. Very good. Cái điều anh ta nói ra và cái ý định thực sự của anh ta nó trái ngược nhau các em nhé. Let's look at the definition. Chúng ta nhìn vào cái ý nghĩa xem. Showing or expressing in a way opposite. Yeah, remember this word opposite to what you mean, or in order to be unpleasant to somebody or to make fun of them. Chúng ta thể hiện một cái ý nó trái ngược hoàn toàn với cái điều mình nói ra. Mình nói ra một cái điều mà trong đầu mình nó ngược lại hoàn toàn, và chúng ta có xu hướng là mang lại cái sự châm chọc người khác, hoặc là chúng ta make fun of them, chúng ta châm chọc người ta. Từ này có nghĩa là gì đây? Là châm biếm các em nhé, mang tính châm biếm, mang tính mỉa mai. Yes. For example, when a student doesn't get very good marks in the test, when he or she come home, the parents said, this is the parent's fate. Very good. Yes, like that. Đây là một cái từ mang tính châm biếm. Sarcastic. Keep going. Urgent. Repeat please. Urgent. We stress at the first syllable. Chúng ta nhấn âm đầu tiên. Urgent. Again, urgent. This is the picture of urgent. Look at the man. What is he doing? He's holding a parcel, right? He's holding a parcel. On the parcel, what letter is on the parcel? Urgent. And look at him. What is he doing? He's running, right? Anh ta đang chạy. Và trên tay cầm một cái gói hàng. Gói bưu kiện ghi là urgent. So, what do you think about this word? What does it mean? Nhìn cái hình chúng ta nghĩ xem urgent is not an adjective. What does it mean? The definition comes showing that you think that something needs to be dealt with immediately. Từ urgent cho thấy rằng bạn nghĩ rằng cái gì đó cần phải được giải quyết ngay lập tức. Immediately các em nhé. Từ urgent có nghĩa là cấp bách, là khẩn thiết. Chính xác rồi đấy. Urgent. Rõ ràng một cái gói hàng mà để urgent tức là gói hàng đó cần phải được giao rất là nhanh. Fast delivery, right? In the end, look at the vocabulary chart. We have some 5 new adjectives. Chúng ta có 5 tính từ mới các em nha.
bitter, complimentary, nostalgic, sarcastic, and urgent. Bitter chúng ta nhấn vần 1. Nghĩa của nó là gì đây? Chúng ta cay đắng, chúng ta cảm thấy bức xúc. Complimentary chúng ta nhấn vần 3. Nghĩa là chúng ta bày tỏ cái ý tốt, chúng ta bày tỏ cái sự tán đồng, cái lời khen thưởng. Nostalgic là tính từ hoài niệm. Sarcastic là một tính từ bày tỏ ý châm biếm, mỉa mai, châm chọc. Urgent, very fast. Rapid, mang tính khẩn thiết, cấp bách, rất nhanh. Mình phải, khi mình gặp cái gì mà có vấn đề chữ urgent, tức là chúng ta phải giải quyết vấn đề này trước, ngay lập tức. Okay, they are the new vocabulary. I want you to take note in your notebook. Chúng ta chép 5 cái từ mới này vào trong tập vở của mình các em nhé. Here comes the exercise 2. Read the text and check your answer to exercise 1. Đối với bài tập số 2, chúng ta đọc bài đọc này và kiểm tra xem câu trả lời tới bài số 1 của chúng ta đã chính xác chưa. Do you think the app would increase or decrease the number of arguments in your family? Why? Nếu như chúng ta đã hoàn thành xong, kiểm tra xong được cái kết quả của chúng ta ở bài số 1 rồi, thì bạn có nghĩ rằng cái ứng dụng này sẽ tăng lên hay là làm giảm đi cái số lượng những cái cuộc cãi vã ở trong gia đình? Lý do vì sao nào? Tablets for dinners. An evening meal for all the family was once part of everyday life in British homes. But this tradition has almost disappeared. Some people blame technology. Children and teenagers are so addicted to their phones and tablets that they do not want to stop playing with them, even at meal times. This causes a lot of arguments in families. But now, parents can get a free app called Dinner Time, which locks their children's devices at certain times of day and night. During those times, the children are unable to access messages, games, or the internet. In theory, this means that parents and children can spend more time together eating and chatting. But will it lead to happier families or more family arguments? Tên của bài đọc Tablets for Dinners, chúng ta có cần thiết phải dùng máy tính bảng để ăn tối không? Một cái bữa ăn tối cho cả gia đình đã từng là một phần của cuộc sống thường nhật ở những ngôi nhà, những mái ấm của nước Anh, British homes. Nhưng truyền thống này đang dần dần biến mất, gần như biến mất rồi. Một vài người blame, người ta đổ lỗi, người ta quy trách nhiệm cho technology, cho công nghệ kỹ thuật. Children, những đứa trẻ và teenager, thanh thiếu niên đã bị nghiện. Chúng ta có addicted to something. Chúng ta có nghĩa là chúng ta nghiện cái gì đấy. Quá ghiền những cái điện thoại và những cái máy tính bảng đến nỗi so addicted that, chúng ta có chút so that, đến nỗi họ không hề muốn ngừng chơi với những cái máy tính đấy. Thậm chí tới giờ ăn trưa, giờ ăn tối, giờ ăn cả gia đình quay quần bên nhau, họ cũng lấy điện thoại ra họ bấm, even at meal times. Điều này đã gây ra rất nhiều cái sự cãi vã trong những gia đình. Nhưng ngày nay, bố mẹ có thể có được một cái ứng dụng miễn phí gọi là Dinner Time. Tên của ứng dụng Dinner Time, giờ ăn tối. Và ứng dụng này giống như chúng ta đã đề cập ở trên, locks the children's device, khóa cái thiết bị của con trẻ ở một số thời điểm nhất định trong ngày và vào buổi tối. Trong suốt giai đoạn đó, những đứa trẻ không thể nào access messages, sẽ không thể nào làm gì đây? Truy cập vào messages, không thể nào truy cập vào lời nhắn, tin nhắn nè, chúng ta những cái ứng dụng nhắn tin, game, những cái tên của những cái trò chơi và internet sẽ không truy cập, thậm chí không truy cập wifi vào internet được luôn. In theory, theo lý thuyết thì điều này có nghĩa là cha mẹ và con cái có thể dành nhiều thời gian cùng nhau ăn tối trò chuyện. Nhưng điều này có thể dẫn đến cái việc là sẽ dẫn đến là những gia đình vui vẻ hạnh phúc hơn không? Hay là thậm chí là việc này sẽ dẫn tới cãi vã nhiều hơn? Now I have translated the reading text for you. I want you to express your idea. Do you think the apps would increase or decrease the number of arguments in your family? Why? I want to express your opinion. Chúng ta bày tỏ quan điểm xem sao nhé. Okay, I'm showing you the answer of a student. Thầy sẽ cho chúng ta xem một câu trả lời của một bạn học sinh. She was interviewed
and this is her opinion. Bạn học sinh này, bạn nữ này đã được phỏng vấn và đã cho kết quả như sau. I'm sure that this app would increase the number of arguments in my family. Bạn nữ này chắc chắn rằng cái ứng dụng này sẽ tăng cái số lượng cãi vã trong gia đình. Bạn nói là ứng dụng này không khiến cho gia đình hạnh phúc hơn đâu. Firstly, I do not want my parents to lock my phone through this app while I'm using it. Đầu tiên, bạn không muốn bị bố mẹ khóa điện thoại trong khi đang sử dụng. If this app is on my phone, I will try to delete it. Nếu mà điện thoại này, cái ứng dụng này nằm trên điện thoại bạn sẽ xóa nó ngay lập tức. Xóa liền luôn. Secondly, people always want to do something that they are not allowed to do. Bạn bày tỏ quan điểm. Thứ hai là người ta luôn muốn làm những điều bị cấm. Càng cấm càng làm. The arguments between my parents and I can become more seriously. Những cuộc cãi vã giữa bố mẹ và tôi sẽ trở nên nghiêm trọng hơn nhiều. This app is not suitable to avoid people from using it. Cài cái ứng dụng này cũng không khiến cho người ta suitable, không phù hợp để chúng ta tránh né sử dụng điện thoại. Ý của bạn là như thế. This app is not suitable to avoid people from using it. This is her idea. So, but what about your ideas? I want to hear yours. Are you ready? I'm calling you, some of you, to come to the class and show your opinion. Rồi, thầy muốn nghe thử ý kiến các bạn xem. Exercise 3. This is an exercise to strengthen your vocabulary. Đây, bài tập số 3 là một cái bài tập để chúng ta cải thiện, chúng ta cung cấp nhiều hơn cho cái vốn từ vựng của mình. Work in pairs. Check the meaning of the adjectives below, which describe a positive attitude, which describe a negative attitude. Chúng ta làm việc theo cặp nha các em. Rồi, việc đầu tiên chúng ta sẽ kiểm tra xem nghĩa của những từ mà chúng ta chưa biết. Nếu từ nào các em biết rồi thì không nói. Những từ nào chưa biết mình sẽ kiểm tra nghĩa lại nha các em. And từ nào, which describe, they are adjective. Đây là những tính từ, toàn bộ đều là các tính từ. Tính từ nào bày tỏ một cái thái độ mà chúng ta mang tính positive, mang tính tích cực, mang tính xây dựng, mang tính góp ý. Từ nào thì lại mang tính negative, tiêu cực, chúng ta mang tính bài xích, chúng ta mang tính chửi rủa. Rồi, các em suy nghĩ xem. Khi mà chúng ta đã có được cái ý nghĩa của các từ, chúng ta đưa vào hai cột nhé. Please arrange them in the correct box, positive or negative. You have 3 minutes for this activity. Chúng ta có 3 phút cho cái hoạt động này. Now the first word, bitter. Chúng ta vừa mới nói xong. Bitter chính là cay đắng, chính là uất ức, chính là cảm thấy bực bội. Bitter, negative. Bitter là một từ mang nghĩa tiêu cực các em nhé. Calm, calm là bình tĩnh, bình thản. Calm, positive. Bình thản, bình tĩnh là một từ được liệt vào positive, tích cực các em nhé. Grateful, biết ơn. Grateful, be grateful, đúng rồi. Biết ơn là một từ mang nghĩa tích cực. Urgent, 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 cấp bách. Negative, một cái tính từ mà thôi thúc, mang tính thôi thúc, mang tính ép buộc người ta phải thực hiện một cái việc gì đó nhanh chóng, mang tính tiêu cực. Accusing, quy trách nhiệm, buộc tội. Accusing, tố cáo. Negative. Complimentary, từ này chúng ta vừa học nè. Complimentary, mang tính khích lệ, mang tính khen. Yeah, complimentary. Positive. Pessimistic, pessimistic, mang tính bi quan, nhìn sự việc gì cũng thấy những kết quả xấu hết. Negative, bi quan. Sympathetic, sympathetic là đi từ chữ sympathy ra. It comes from the word sympathy, sự thông cảm. Sympathetic mang tính cảm thông. Sympathetic. Miserable, miserable có nghĩa là khốn khổ. Miserable. Negative. Optimistic, trái nghĩa với pessimistic, chúng ta có optimistic là lạc quan các em nhé. Positive. Aggressive,
Thái độ mà aggressive tức là có lúc nào cũng có xu hướng là chúng ta hơi bạo lực, chúng ta sẽ hơi dữ dội trong những cái tranh cãi, trong những cái trận arguments khi chúng ta bày tỏ cái quan điểm. Aggressive, chúng ta hung hăng, xu hướng hung hăng. Arrogance, ngạo mạn. Arrogance, ngạo mạn. Chúng ta không có quan tâm ai hết, chúng ta chỉ biết bản thân mình là arrogant. Mình là đúng, mình là nhất. Enthusiastic, tích cực. Một người enthusiastic, tích cực. Luôn xông pha lăn xả vì mọi người, enthusiastic. Sarcastic. Sarcastic là mang tính châm biếm. Sarcastic chúng ta vừa mới được học xong. Và cuối cùng, nostalgic là mang tính hoài niệm. Ok, positive. This is the end of exercise 3. I want you to take note in your student book. Chúng ta xong bài số 3 rồi. Các em ghi chú vào ở trong cuốn sách học sinh của mình nhé. Besides the 5 words you have learned, if there are some words you do not understand the meaning and I just explained it to you, I want you to take note in your student book as well. Ngoài cái 5 từ mà thầy vừa mới dạy chúng ta ra ở phần vocabulary, nếu như có phần nào chúng ta chưa rõ, những từ nào mà chúng ta vừa mới chưa biết mà thầy vừa mới giải thích cho chúng ta xong, các em cũng ghi chú nghĩa vào luôn nha. Exercise 4. Read the listening strategy. Then listen and underline the adjective which best matches the speaker's attitude. Use the tone of voice to help you. Chúng ta đọc cái kỹ năng nghe các em nhé. Phần listening strategy thầy cũng đã liệt kê ở trên màn hình cho chúng ta luôn rồi. Sau đó chúng ta lắng nghe và gạch dưới những cái tính từ mà chúng ta miêu tả phù hợp nhất cái thái độ của người nói. Use the tone of voice to help you. Chúng ta nghe cái tông giọng, cái cách họ lên giọng xuống giọng để chúng ta, đó sẽ là một cái kỹ năng rất là tốt để cho hỗ trợ chúng ta trong cái bài tập này. Và đồng thời cũng giúp các em xác định được cái ý định của cái người nói tốt hơn. Listening strategy. Sometimes the words alone do not fully express the speaker's intention. Đôi khi chỉ bản thân những cái từ không có đủ để diễn tả được cái dự định, cái ý định của người nói. You need to pay attention to. Chúng ta cần phải chú ý. Pay attention to. Cái cụm này chú ý. Bạn nên chú ý đến tones of voice as well. You need to pay attention to the tone of voice as well. Chúng ta nên chú ý đến cái tông giọng nữa nha các em nha, cái việc lên xuống giọng nữa. For example, an urgent tone of voice suggests that the speaker is giving a warning. Ví dụ, cái tông giọng mà mang tính khẩn thiết, cấp bách, nhanh, có nghĩa là the speaker is giving a warning. Cái người nói đang có ý cảnh báo chúng ta đấy. Okay, let's listen to the audio. Lesson 1C, Exercise 4. Speaker 1. We've got a big family dinner tonight. I expect there'll be an argument. There usually is. That's why I hate these dinners. They always end badly. Speaker 2. Hey, get out of my chair. I want to sit there. I can't see the TV if I sit on this side of the table, can I? Come on, hurry up! Speaker 3. You're looking well. Is that a new shirt? It's very nice. I love the colour. It really suits you. Speaker 4. I'm so sorry you didn't pass your test. You must be very disappointed. But don't worry, you can take it again next month, and I'm sure you'll pass it then. Okay, that's the end of the audio. Kết thúc cái phần nghe. Listen and underline the adjective which best matches the speaker's attitude. Bây giờ chúng ta đến lúc chúng ta xác định cái thái độ của người nói như thế nào. Speaker 1, I crop the audio so you can listen again. Speaker 1. We've got a big family dinner tonight. I expect there'll be an argument. There usually is. That's why I hate these dinners. They always end badly. Pessimistic.
thái độ mang tính bi quan. Cô ấy nói rằng sắp có một cái bữa ăn tối cho gia đình, nhưng mà lúc nào cũng gây lộn hết. Bữa ăn tối nào cũng kết thúc bằng việc gây lộn hết. Những cái bữa ăn này thường thì kết thúc chẳng vui vẻ gì. Thái độ này mang tính bi quan trong 3 từ ha. Arrogant, pessimistic, confident. Chúng ta có pessimistic, mang tính bi quan. Speaker 2, ready. Speaker 2. Hey, get out of my chair. I want to sit there. I can't see the TV if I sit on this side of the table, can I? Come on, hurry up! By listening to his tone of voice, can you recognize the intention, the attitude? That is aggressive. Very good. Người nói thứ hai này mang cái ý là chúng ta có hung hăng, rất là hung hăng. He wants the chair so badly that he used warning. Get out! Hurry up! Get out! Yeah, that's my chair. I want this chair. He said that. Anh ta muốn cái chỗ này và anh ta sử dụng là do you recognize the tones of voice? Urgent. Anh ta dùng cái tông giọng gấp gáp, khẩn thiết, gấp rút. And he give a lot of warnings. Anh ta đưa ra rất là nhiều cái lời cảnh báo. I want this chair. Get out! This is my chair. Chúng ta có thể biết được cái thái độ aggressive attitude. He used aggressive language and aggressive attitude. Anh ta sử dụng cái ngôn ngữ hung hăng và cái thái độ cũng rất là hung hăng. Miserable, thảm hại, sarcastic là mang tính châm biếm. Ở đây chúng ta không thấy điều đó. Speaker 3. Speaker 3. You're looking well. Is that a new shirt? It's very nice. I love the colour. It really suits you. Speaker 3. She praised her friends a lot, right? Cô ấy khen bạn mình rất là nhiều. So, complimentary. Very good. Complimentary. Đây là mang tính khen, đưa ra những cái lời khen, những cái lời tán đồng. Calm là bình tĩnh và optimistic là lạc quan. Thì nếu như mà chúng ta nghe được cái nội dung thì cô ấy đang khen bạn mình là có cái gu ăn mặc đẹp và new skirt. Speaker 3. You're looking well. Is that a new shirt? New shirt. It's very nice. I love the colour. It really suits you. I love the color. It really suits you. Trông rất là hợp với bạn. Đây là những lời khen và cái thái độ của ấy. The attitude is complimentary. Thái độ mang tính khen ngợi. And number 4. Speaker 4. I'm so sorry you didn't pass your test. You must be very disappointed. But don't worry, you can take it again next month, and I'm sure you'll pass it then. You listen to what he said to his friends when the friend failed the test. I'm so sorry that you didn't pass. Tôi rất là lấy làm tiếc. Tôi rất lấy làm tiếc. I'm so sorry you didn't pass your test. Rất là lấy làm tiếc vì bạn đã không có qua được kỳ thi này. Don't worry, you can take it again next time. Đừng lo, lần sau đậu mà. Lần sau thi lại được mà, không sao hết. Ở đây chúng ta có thái độ mang tính tố cáo. Enthusiastic mang tính là tích cực. Thái độ tích cực, hoạt động lăn xả với người khác và thái độ mang tính cảm thông. Ở đây 3 từ này, sympathetic is the most suitable. Of all of them, sympathetic is the most suitable word to describe the speaker for's attitude. Từ sympathetic mang tính cảm thông là từ thích hợp nhất dùng để miêu tả cái thái độ của người nói thứ tư các em nhé. That is the end of exercise 4. I want you to take note in your student book. Chúng ta ghi chú vào trong sách học sinh của chúng ta nhé. I show you the answer here. Thầy đã đưa cái đáp án ở đây cho chúng ta rồi. Please underline in your student book. Chúng ta gạch dưới trong cái cuốn sách của mình nhé các em. Exercise 5. Speaking. Listen and compare to different ways of saying the sentences. Then in pair, say a sentence in one of the two ways. Can your partner guess the adjective? Đầu tiên chúng ta sẽ lắng nghe. Mỗi một câu nói ở đây đều sẽ được phát âm 2 lần, đều sẽ được nói 2 lần các em nhé. Và mỗi lần nói theo một cách khác nhau. Chúng ta nghe thử xem thì chúng ta có nhận ra được sự khác nhau gì không. Sau đó mình cũng sẽ nói theo, chúng ta tập nói theo 2 cái cách đó, rồi sau đó mình sẽ chọn một trong 2 cách mình nói cho bạn mình nghe để bạn mình xác định xem là
cái thái độ của chúng ta trong câu nói đó như thế nào. Number 1, thanks Andy, that's really helpful. Cảm ơn Andy. Lesson 1C. Exercise 5. Our train leaves in 1. 10 minutes. Xe lửa của chúng ta Thanks, sẽ Andy. rời đi That's trong- really helpful. You and your sister always argue. Thanks, during Andy. That's really Con helpful. và chị của con luôn luôn cãi nhau 2. bữa ăn tối. Our train Okay. leaves in 10 Let's minutes. listen. Chúng ta lắng nghe hai cách nói của Our từng train câu nhé. leaves in 10 minutes. Lesson 1C. Exercise 5. 3. 1. You and your sister Thanks, Andy. always That's argued really during helpful. dinner. You and Thanks, your Andy. sister That's always really argued during dinner. 2. Our train leaves in 10 minutes. Our train leaves in 10 minutes. 3. You and your sister always argued during dinner. You and your sister always argued during dinner. Okay. Number 1. Thanks Andy, that's really helpful. First grateful. Đầu tiên chúng ta mang tính cảm ơn, mang tính biết ơn sâu sắc. Cảm ơn Andy nha, việc này giúp ích lắm. Và nhưng câu thứ hai thì lại mang tính sarcastic, châm biếm các em nhé. Listen again. 1. Thanks, Andy. That's really helpful. 1. Thanks, Andy. Thanks, That's Andy. really That's helpful. really helpful. Thanks Andy, that's really helpful. First grateful. Đầu tiên chúng ta rất là câu nói này tỏ ý biết ơn. Câu thứ hai này, thanks Andy, that's really helpful. Cảm ơn Andy nha, giúp ích dữ lắm á. Yeah, sarcastic, mang tính châm biếm các em nha. Number 2. 2. Our train leaves in 10 minutes. Our train leaves in 10 minutes. Our train leaves in 10 minutes. Mang calm, very calm, rất là bình tĩnh các em ha. Xe lửa 10 phút nữa rời đi, nhưng mà có lẽ chúng ta đã đến nhà ga rồi nên không sao hết. Chúng ta đang chờ. Nhưng câu thứ hai thì lại mang tính urgent. Chúng ta rất là khẩn thiết, rất là cấp bách, rất là gấp rút rồi các em ha. Có thể là trễ xe rồi, có khả năng bị trễ xe. 2. Our train leaves in 10 Our minutes. train leaves in 10 Mang minutes. tính rất là hối Our thúc. train leaves in 10 10 minutes. Number 3. 3. You and your sister always argued during dinner. You and your sister always argued during dinner. Yes. Câu đầu tiên mang tính nostalgic. The first sentence, nostalgic attitude. Thái độ mang tính là hoài niệm các em ha. You and your sister always argue during dinner. Con và chị của con luôn luôn cãi nhau trong bữa ăn tối. Đây có thể là lời của người cha đang nói với các con mình. Mang tính nostalgic, mang tính hoài niệm, nhớ lại một cái kỷ niệm hồi đó. Nhưng câu thứ hai thì là accusing. Chúng ta thấy rằng the tone of voice change. You and your sister always argue. Chúng ta có always argue được nhân. You and your sister always argued during dinner. Đang kể tội với nhau đó. Con và chị tối ngày. You and your sister always argued during dinner. Chúng ta nhấn mạnh always argue during dinner. You and your sister always argue during dinner. Mang tính tố giác tội trạng nhau. Mang tính kể tội nhau nghe. Okay. That is the end of exercise 5. I want you to practice speaking the sentences in 2 ways. Remember everybody, in 2 ways. And you will use one of the attitude to express the sentence and then your friend will guess. Chúng ta tập nói 3 câu này theo cả hai cách nha. Sau đó chúng ta nói dùng một trong hai cái thái độ này, nói để cho cái người bạn mình nghe và đoán được xem thái độ là như thế nào. Hai bạn chúng ta tập luyện với nhau các em nhé. Okay. Exercise 6. Work in pairs. Listen to 4 speakers and decide which speaker sounds urgent, enthusiastic, calm and arrogant. Chúng ta hoạt động theo cặp, nghe 4 người này nói và chúng ta quyết định xem người nào trông có vẻ urgent, có vẻ khẩn thiết cấp bách, người nào enthusiastic, mang tính tích cực, mang tính hoạt động, calm, bình tĩnh và arrogant, mang tính ngạo mạn. Okay, let's begin. Lesson 1C. Exercises 6 and 7. Speaker 1. We all know what it's like to argue with our family.
It's just part of life, isn't it? Well, not necessarily. Sometimes family arguments can become a habit that is harmful and upsetting for the people involved. Our 3-week course will teach you some simple tricks and techniques for breaking that habit. Do the course on your own, or, better still, persuade other members of your family to come along with you. Speaker 2. When I was younger, I had a lot of arguments with my parents, and with my sister too. I won a few of them, but mostly I lost. Then I realised what I was doing wrong. I wasn't preparing for the arguments. So I started treating them more like exams. I actually started revising for my family arguments. I prepared all my reasons, my examples. You really should take the same approach. It works like magic. Now, I hardly ever lose an argument at home. Speaker 3. Hi, Poppy, it's me. Look, this family meal is on Sunday. That's this Sunday. Mum and Dad will be there, and so will Grandad. I'm not sure about Uncle John, but then we've never been sure about Uncle John. Anyway, I really need to know that you're going to be there. Without you, it might be a disaster. You know how Grandad always tries to start an argument when we're out. He's much better when you're there, so give me a call and tell me you're coming, please. Speaker 4. I left home when I was 17, after an argument with my parents, and to be honest, it was the best thing that happened to me. I had to grow up quickly. At 19, I started my own business. Now, I live in a £5 million house in London and run a business with more than 1,000 employees. That family argument gave me the push I needed. Of course, I've got a lot of talent too. Okay, then it's time for the answer. Picture 1 seems to be enthusiastic. The 2 is calm. Speaker 2 is calm. Speaker 3 is urgent. And Speaker 4 arrogant. And now, exercise 8, work in pairs. Decide which of these topics is most likely to cause arguments in your family and why. Are there any others you can think of? Compare your ideas with the class. Bài số 8, chúng ta làm việc theo cặp nè. Chúng ta quyết định xem decide which of these topics, một trong những cái topic, cái chủ đề dưới đây thì có xu hướng cause arguments in your family and why. Chúng ta có xu hướng là chúng ta gây ra những cái cuộc cãi vã trong gia đình và lý do tại sao những cái việc đó. Are there any others you can think of? Nếu mà những cái topic dưới đây chúng ta không phù hợp thì chúng ta nghĩ ra xem. Thường thì ở nhà của mình, ví dụ những cái trận cãi vã bố mẹ với con cái hoặc là anh chị em với nhau, chúng ta cãi nhau về điều gì? Compare your ideas with the class. Rồi sau đó chúng ta so sánh cái ý tưởng này với lại các bạn trong lớp nha. Here comes the topics. What to eat? Ăn gì? Doing chores. Làm việc nhà. Too much time spent on social media and games. Dành quá nhiều thời gian cho mạng xã hội và trò chơi điện tử. Maybe this should be a controversial topic in most families. Đây có lẽ là một cái chủ đề mà mang tính tranh cãi trong nhiều gia đình đấy. Staying out late and sharing a family computer. Sharing a family computer. Cho nên chúng ta hầu hết nhiều khi một gia đình chỉ có một máy tính thôi mà có 2-3 người cùng muốn sử dụng một lúc, chúng ta sẽ phải chia sẻ cái việc sử dụng với nhau. Sharing a family computer, and sometimes that leads to an argument. That leads to an argument. Đôi khi việc đó dẫn đến một cái sự cãi vã các em nhé. Okay. You have 4 minutes to think and express your idea.
Chúng ta có 4 phút cho cái hoạt động này. And now I am going to give you a sample speaking based on the story of my family. Và bây giờ thầy sẽ cho chúng ta một cái ví dụ, và ví dụ này dựa trên câu chuyện có thật trong cái gia đình thầy luôn. The topic is what to eat. Cái câu chuyện mà thầy sẽ chia sẻ đó là quyết định ăn cái gì. Take this as an everybody take this as an example if you want. Let's begin. This is the introduction. Deciding what and where to eat when eating out at a restaurant is a topic which is likely to cause arguments in my family. My father and I love Italian dishes like beef steak and pasta. However, my mother and brother have cravings for Japanese cuisine such as sashimi and ramen. It is almost impossible to find a restaurant serving both Italian and Japanese food. As a result, we usually spend a lot of time deciding the destination. Cái việc mà quyết định ăn cái gì và ăn ở đâu khi mà đi ra ngoài ăn nhà hàng ấy, thì là một cái chủ đề mà có xu hướng gây lộn trong gia đình của thầy. This is the introduction, đây là phần giới thiệu. And why? Tại sao? I'm explaining. Thầy bắt đầu giải thích nè. My father and I love Italian dishes like beef steak and pasta. Ba và thầy thì lại thích những cái món gì đây? Món Ý, món Âu, ví dụ như là beef steak, bò bít tết ha, pasta, mì Ý, mì ống. However, tuy nhiên, my mother and brother have cravings for Japanese cuisine. Mẹ và em trai thì lại thích món ăn Nhật, ví dụ such as sashimi and ramen. Giống như sashimi, cá sống, và ramen, món mì của Nhật. It is almost impossible to find a restaurant serving both Italian and Japanese food. This is a problem. Vấn đề là gì? Gần như không thể nào tìm được một cái nhà hàng mà vừa phục vụ món Ý lại vừa phục vụ món Nhật được. And, you know, as a result, we usually spend a lot of time deciding the destination. Kết quả là chúng tôi thường phải dành rất là nhiều thời gian để quyết định xem sẽ đi đến đâu để ăn. Sometimes, my father and I give in, and sometimes it's my mother and my brother have to give in. Đôi khi thầy và bố sẽ nhượng bộ, và đôi khi thì ngược lại. You can take this as an example. Chúng ta có thể lấy cái này làm ví dụ các em nhé. So, I have show you my topic, what to eat, and that is a topic which is likely to cause arguments in my family. How about yours? Let me hear your idea. Hãy cho thầy nghe ý kiến của các em nhé. And that is the end of my presentation. I love you learn new things after the lesson today. Và bài học chúng ta đến đây là kết thúc. Thầy rất là vui vì chúng ta đã được học những cái điều mới, những cái kiến thức, những kỹ năng mới sau cái bài học này. I hope to see you guys soon. Thầy hy vọng được gặp lại các em sớm nhé. Okay. See you later. Goodbye.